Bắt kịp xu hướng phát triển của nền nông nghiệp 4.0, dụng cụ chăn nuôi mai dung nhanh chóng được hình thành, nhằm phục vụ tốt nhất cho nhu cầu của quý bà con nông dân tại khu vực Bắc Ninh cũng như trên cả nước. Tự hào là nhà cung cấp thiết bị chăn nuôi, dụng cụ chăn nuôi, thức ăn chăn nuôi, uy tín và chuyên nghiệp hàng đầu, trở thành sự lựa chọn số 1 cho đông đảo khách hàng, ngày càng mở rộng phạm vi kinh doanh lớn mạnh hơn nữa. Để bắt kịp dòng chảy liên tục của nền kinh tế tại nước ta, dụng cụ chăn nuôi Mai Dung không ngừng cải tiến sản phẩm, cập nhật những thương hiệu mới nhất, thiết bị hiện đại nhất nhưng vẫn đảm bảo giá thành thấp nhất, phục vụ chuyên nghiệp và bảo hành uy tín. Không chỉ mang đến giải pháp chăn nuôi khoa học hiện đại, chúng tôi còn mong muốn mang đến cho quý bà con nông dân môi trường chăn nuôi trong lành, sạch bệnh, loại bỏ nguy cơ dịch bệnh cho đàn vật nuôi, từ đó đảm bảo hiệu quả kinh tế lâu dài, ổn định cuộc sống. Thế mạnh làm nên thương hiệu dụng cụ chăn nuôi Mai Dung khác biệt so với các đơn vị cùng ngành chính là sự chuyên môn hóa trong từng bộ phận, tính nghiêm túc và trách nhiệm cao của từng nhân viên, cẩn thận và sáng tạo không ngừng nhằm mang đến những sản phẩm và dịch vụ hoàn thiện nhất gửi đến quý khách hàng. Xây dựng nên một tập thể năng động, sáng tạo, chuyên nghiệp, gắn bó cùng lợi ích và quyền lợi của khách hàng. Đội ngũ nhân viên có hàng chục năm kinh nghiệm hoạt động trong lĩnh vực tư vấn kỹ thuật chăn nuôi và cung cấp trang thiết bị cho ngành chăn nuôi, tự tin đáp ứng mọi yêu cầu khắt khe nhất do khách hàng đưa ra. Nêu cao phương châm hoạt động, liên tục cải tiến, hoàn thiện mỗi ngày, đổi mới phương thức, kết nối mọi nhà. Bằng kinh nghiệm và nhiệt huyết, dụng cụ chăn nuôi Mai Dung, niềm tin cho nhà nông Việt. Để được tư vấn chi tiết về sản phẩm và dịch vụ do chúng tôi cung cấp, kính mời quý khách hàng đến tại shop Mai Dung, địa chỉ Lai Tê, Trung Chính, Lương Tài, Bắc Ninh, hotline 0975 829 911. Kính chúc quý bà con ngày càng giàu mạnh, gặt hái nhiều lợi nhuận trên con đường chăn nuôi.